tại là cặp máy cắt DC70 cũng đang di chuyển vô mọi người. Bây giờ mình lấy cái lá chuối mình treo mọi người. Quá mưa. Tất cả mọi người nha, hôm nay mình tiếp tục đi quay máy cắt mọi người. Hiện tại đồng này có 2 cây 70 đang cắt mọi người. Có một cây nó đang thả dạt về mọi người. Hiện tại là thả dạt này nữa là xong được nửa mấy ruộng rồi mọi người. Đây cặp máy cắt của cô ta DC70 mọi người. Lúa này đồng này cũng khá là nhiều nước đó mọi người. Chủ ruộng đã bơm ra mà còn rất là nhiều nước nha mọi người. Chào lạnh máy kéo cũng đang chạy lại đang chuyển lúa qua luôn mọi người. Chuyển mưa rồi mọi người. Cặp máy cắt DC70 này cũng tranh thủ cắt xong đồng luôn mọi người. Hiện tại máy kéo cũng đang đứng đợi lấy lúa luôn mọi người. Còn khoảng chừng hơn lam nữa xong mọi người. Nhưng mà trời đây mưa rất là đen mọi người. Biển kia còn đen thui luôn mọi người. Cái 105 ít nó cũng chuẩn bị lên chẹt nhưng mà mưa không lên được mọi người. Cắt cái DC70 này cắt lam này nó xong luôn mọi người. Xong đồng luôn mọi người. Phía xa ngoài sau là cũng anh 70 cũng đang di chuyển vô mọi người. Di chuyển tránh mưa nha mọi người. Hiện tại anh đang di chuyển lúa qua mọi người. Quá rồi. Anh mới kéo di chuyển vô để tránh mưa nha mọi người. Rửa hột rồi mọi người. Số để chạy cho mạnh chứ mọi người. Hiện tại giờ anh mới kéo cũng đang di chuyển ra luôn mọi người. Đợi rất lệch lúa mọi người. Hiện tại là cặp máy cắt DC70 cũng đang di chuyển vô mọi người. Bây giờ mình lấy cái lá chuối mình treo mọi người. Quá mưa rồi. Hiện tại là phía sau cũng có cây 70 cũng đang di chuyển vô mọi người. Gắng cố gắng chạy vô cho nhanh mọi người. Trời ơi mưa quá trời mưa. Mưa dữ rồi mọi người. Chạy số đang lên dốc rồi mọi người.
đang trên đường cắt về mọi người. Cũng khá là nhanh mọi người. Đây có anh mấy kéo cũng đang đợi sẵn sàng lấy lúa mọi người. Đó giờ anh cầm lại là bỏ lúa qua mọi người. Đây anh bỏ lúa xong rồi tiếp tục cắt mọi người. Kéo lúa luôn nha mọi người. Bây giờ hiện tại giờ anh cũng đang kéo vô tới cái hàng rào rồi nha mọi người. Hiện tại giờ máy cắt cái DC70 này cắt cũng năm này năm nữa là cũng được nửa lô đất rồi mọi người. Cái này chạy cũng khá là nhanh luôn. Giờ hiện tại cái máy 70 này cũng chuyển qua nửa lô đây cắt từ trong tầm luôn mọi người. Hiện tại cây DC đấy cũng đang dùng để cắt giờ vừa. Nhiều nước rất là nhiều cá luôn rồi. Máy này hiện tại đang có cái giống lúa ST25 luôn rồi. Lúa này cũng giống luôn rồi. Giờ hiện tại cây 70 này đang phân lô cắt cho mau rồi. Đây anh cắt cái giống lúa ST25 rồi.